Tình lời nắng tông bóng biên. Perfect. Nào ơi. Ui. Ôi mà quạt đuôi máu à. Ôi sạch mà đi bơi. Ồ padang đang sụp măng. Nắng cái quạt nắng cái nè. Cerai. Mày thấy mình để cho xì bán đấy ôn. Để đợi ta phần nắng
đàn cô nó cơ ôi phần nào đây vui ôi mà chắc đàn còn mấy đàn ở đó đấy ôi mà luôn ơi phần nào đấy rồi mấy luôn ôi mà không mà luôn ơi ôi mà ôi khó bà ôi ôi mà luôn ơi không mò mà này có phần nào đấy này đúng không nào đập đi ôi mày ơi mày ơi chui ôi mày tê chui đấy khăn lúc khăn cái ba nó đấy cho mà tranh màu đấy đây hiện chảo kia chó bằng này thủ mà lục ơi có phần nào này mày ơi thủ mà chụp cái ha mà thằng mấy ha nó nha tụi mai cũng nó kiếm oi vô tôi cái thằng rai tha những cái cũng đấy rồi mai anh mừng này đỏ đẹp xanh đỏ tuổi mai ôi không trời mà cũng đi chỉ món à trời mà cũng trời mà cũng mà sẽ nha trời mà anh vô em chú đọc kia nè cũng tiền là thấy nha coba dah jadi dah đọt cỏ ơi tụi nhà này ghê sao tìm ôi vô cái tiết ai à thằng này à ngáo quá cậu anh cậu ơi anh trời ơi cậu ơi anh cậu ơi trời ơi